Sau khi em trai đập một con chồn vàng, ba mẹ tôi lần lượt gặp tai nạn. Còn em trai tôi mắc bệnh hiểm nghèo, họ nói đó là Hoàng Đại Tiên đến báo thù. Cả nhà đều phải chết. Tôi cười bảo, mọi người đều sẽ mất. Nhưng tôi thì không. Kỳ nghỉ hè, ba mẹ bận rộn công việc. Tôi đưa em trai về nhà bà ngoại ở. Hôm đó, nhân lúc bà ngoại ra đồng làm việc, tôi và em trai lén lên núi chơi. Đột nhiên nghe tiếng động phát ra từ bụi cỏ gần đó. Tôi và em trai đi tới xem. Thì ra là một cái bẫy của dân làng. Trong bẫy là một con chồn vàng con đang kêu cứu. Tiếng vừa rồi chính là do nó phát ra. Tôi định lấy cây gậy để cứu con chồn vàng ra. Á, cái gì vậy? Xấu quá, đi chết đi. Vừa nói, nó vừa nhặt hòn đá dưới chân lên, rồi ném mạnh xuống. Hết hòn này đến hòn khác, những viên đá sắc nhọn rơi xuống cái bẫy chật hẹp. Con chồn vàng lập tức im bặt. Chỉ còn lại chim hót giữa rừng. Nhìn cảnh tượng đó, tôi lao tới định kéo nó ra. Biến, đừng kéo tao, đồ danh con. Tôi không đứng vững. Cả hai lăn xuống dốc núi. Rồi tôi hoàn toàn bất tỉnh. Tối đó, ba mẹ vội vã đưa chúng tôi về thành phố. Đúng là chuyện ly kỳ, con nhỏ tuổi mà. Cúm A ấy khiến nó phải nằm viện nhiều ngày. Mẹ tôi ở bệnh viện chăm sóc nó mỗi ngày. Ngày em trai xuất viện, mẹ đã chuẩn bị một bàn đầy đồ ăn ngon ở nhà. Vừa bày biện xong, em trai bỗng lặng lẽ nhét thức ăn vào miệng một cách điên cuồng. Mẹ còn chưa kịp ngăn lại, thì cửa lớn ngoài sảnh bỗng vang lên tiếng gõ. Vừa mở cửa, một luồng không khí lạnh ùa vào. Trong không khí phảng phất một mùi tanh nhẹ nhẹ. Bên ngoài là hai người ăn mặc tồi tàn, chân trần lấm lem bùn đất. Cơ thể gầy gò kiếu ớt, gò má nhô cao, khuôn mặt điển hình của sự khắc nghiệt. Nhưng lời nói của họ lại rất nhiệt tình và dễ mến. Chào anh chị, chúng tôi là hàng xóm mới chuyển đến đối diện. Vừa từ nơi khác chuyển tới. Tôi tên là Hoàng Đại Thụ. Đây là vợ tôi. Vừa rồi ngoài trời mới mưa lớn. Chúng tôi làm mất chìa khóa nhà. Đã gọi điện cho quản lý tòa nhà rồi. Chúng tôi có thể vào nhà ngồi nhờ một lúc được không? Tôi thò đầu ra ngoài cửa nhìn. Mặt đất vẫn khô ráo. Chẳng có dấu hiệu gì của trời mưa. Rõ ràng là họ đang nói dối. Nhưng lời họ đã nói đến mức này. Bố tôi vì sĩ diện nên nhiệt tình tiếp đón đôi vợ chồng hàng xóm này. Chỉ đành dọn thêm 2 bộ bát đũa. Bố bảo tôi và em trai chào hỏi. Chào chú, chào cô. Nhưng em trai tôi chẳng thèm để ý, cứ tiếp tục cắm đầu ăn. Hai má phồng lên vì đầy thức ăn. Bố tôi bị làm bẽ mặt, liền quát em trai một tiếng. Trương Hiểu Hiên, bố bảo con chào hỏi. Nhưng mẹ tôi đã bảo vệ nó. Chú Hoàng vừa an ủi bố, vừa quan sát khắp nhà. Còn cô Hoàng thì nhìn chằm chằm vào em trai tôi, kéo ra một nụ cười kỳ lạ. Không sao đâu, con trai mà. Nghịch ngợm là bình thường. Chỉ cần dạy dỗ là được. Thật ngưỡng mộ anh chị Trương. Có đủ cả trai lẫn gái. Tôi thật sự rất thích. Không sao, sau này tôi và Đại Thụ chắc chắn cũng sẽ có. Lời họ như ám chỉ điều gì đó. Đang ăn cơm giữa chừng, em trai tôi lúc nãy như một kẻ đói khát, nhồi nhét thức ăn không ngừng. Bỗng dừng lại, mặt đỏ bừng lên và bắt đầu bóp cổ mình, nôn mửa dữ dội. Không kịp tránh, một mảng chất nôn đen ngòm, hôi thối phun ra từ miệng nó, khiến ai cũng sững sờ. Mẹ tôi kéo em trai vào phòng tắm để dọn dẹp. Bố tôi vừa giận vừa lo lắng cũng đi theo. Hai vợ chồng nhà họ Hoàng nhìn về phía phòng tắm, thè ra chiếc lưỡi đỏ như máu, liếm liếm môi, bỗng biến thành hình dạng của loài chồn vàng. Nói thêm một câu, Tết sắp đến rồi, làm bài vụ cho nó ai? Nhìn hai lưới của họ khiến tôi phát hoảng. Sau khi em trai đập chết một con chồn vàng, đột nhiên có một đôi vợ chồng chuyển đến ở đối diện nhà chúng tôi. Ngay sau đó, em trai mắc bệnh hiểm nghèo. Còn bố mẹ tôi lần lượt gặp chuyện không may. Nhà họ Hoàng rốt cuộc là thế nào? Họ còn mua đồ nội thất giống hệt nhà chúng tôi. Tôi đứng bên cửa sổ nhìn, lại thấy nhà họ Hoàng. Gương mặt vàng vọt cùng đôi mắt xanh lục ấy lại xuất hiện bên cửa sổ. Nhưng lần này, tôi có cảm giác họ đã xuyên qua lớp kính của nhà mình, tiến đến gần tôi hơn.
Tôi vội vàng kéo rèm lại, kể những chuyện kỳ quái này cho bố mẹ nghe. Con không thấy bố mẹ đang bận à? Những trò trẻ con của con. Đừng có làm phiền bố mẹ nữa. Em trai con đang ốm đấy. Đừng làm phiền lòng bố mẹ bằng những điều vớ vẩn như người điên nữa. Được rồi, từ giờ con sẽ không nói nữa. Không làm phiền bố mẹ nữa. Ăn sáng xong, mẹ đưa em trai đi bệnh viện. Vừa hay đụng phải cô Hoàng đang ra ngoài. Điều đáng ngạc nhiên là kiểu tóc và quần áo của cô Hoàng lại giống y hệt mẹ tôi. Tiểu Hoa, sao em lại ăn mặc giống hệt chị thế? Chị Trương à, chị ăn mặc đẹp quá. Rất hợp thời trang. Em thích lắm. Nên bắt chước một chút thôi. Chị sẽ không nhỏ mọn vậy chứ? Thích mà cũng được phép bắt chước người khác sao? Nói xong, mẹ kéo em trai rời đi. Tôi quay đầu lại, nhìn thoáng qua phía sau. Cô Hoàng vẫn đứng ở cửa thang máy, đứng yên không nhúc nhích nhìn chằm chằm chúng tôi. Khuôn mặt nở một nụ cười lạnh lẽo. Tôi không nhịn được mà rùng mình. Nhanh chóng rời đi. Một tuần sau, chú Hoàng và cô Hoàng trong nhóm cư dân đã phát một phong bao lì xì lớn. Nhà tôi cuối cùng cũng sửa xong rồi. Trân trọng mời mọi người đến dự tiệc tân gia. Bố mẹ tôi dẫn tôi và em trai cùng qua đó. Vừa bước vào cửa, ngôi nhà vốn náo nhiệt bỗng trở nên yên tĩnh lạ thường. Chú Hoàng và cô Hoàng lại mặc quần áo giống hệt bố mẹ tôi. Bầu không khí có chút xấu dịu. Hàng xóm vội vàng lên tiếng xoa dịu. Các anh chị đúng là có mắt thẩm mỹ. Ăn mặc như sinh đôi vậy. Vợ chồng nhà họ Hoàng cười tươi rói. Mấy ngày gần đây, họ không biết từ lúc nào mà trông đầy đặn hơn. Nhìn từ phía sau, càng ngày càng giống bố mẹ tôi hơn. Sắc mặt mẹ tôi đen như đáy nồi. Nhưng điều kỳ lạ nhất vẫn chưa dừng lại ở đó. Nội thất và trang trí trong nhà họ Hoàng giống hệt nhà tôi. Nhà họ Hoàng làm sao vậy? Cái gì cũng bắt chước. Đúng là bản sao của nhà mình. Tôi nổi cả da gà. Có chút kỳ lạ đấy. Cô chú Hoàng, hai người thường mặc đồ giống vợ chồng tôi thì cũng thôi. Nhưng tại sao nhà cửa lại sửa giống y chang thế này? Cô ấy làm người ta bực mình sao? Chị Trương, tôi không có ý đó đâu. Chỉ là tôi quá thích phong thủy nhà chị, nên mượn ý tưởng một chút thôi. Chị sẽ không để bụng chứ? Mấy thứ khác giống thì cũng tạm chấp nhận đi. Nhưng phòng của con tôi cũng y chang. Là cô ý đúng không? Nhà cô chủ đâu có con cái gì? Ai nói nhà chúng tôi không có con? Chúng tôi sắp sinh một bé trai. Và con gái chúng tôi cũng sẽ sớm trở về. Thôi, chúng tôi về đây. Khi chuẩn bị rời đi, chúng tôi mới phát hiện em trai đã mất tích. Trong phòng khách vang lên tiếng hét thất thanh. Chỉ thấy em trai đang điên cuồng ăn đồ ăn trên bàn tiếp khách. Cả bụng căng tròn như quả bóng. Ăn xong liền bắt đầu nôn ra máu. Còn lẫn cả những mảnh vụn khiến em tôi bất tỉnh. Mẹ tôi hét lên, rồi tát tôi một cái thật mạnh. Tôi bị đánh ngã xuống đất. Ngay lập tức tôi ù tai không dứt. Trương Tiểu Nhã, con trông em kiểu gì vậy? Chỉ biết chơi thôi. Đến mức hại chết em mình. Tiểu Bảo, em của mẹ ơi. Con sao thế này? Con ơi là con. Sắp Tết rồi, hãy giữ gìn sức khỏe. Đừng quên đăng ký kênh nhé.